Make me swoon, make me sway with your arms, with your rhythm. And bow. Let us dance in the rain, in the war, in the prison. Yeah, hey, anh trở về lại với trường cũ. Anh lại viết nhạc vào cái giờ mà mọi người thường ngủ. Cảm thấy trống trải dù căn phòng này có đủ giường tủ. Hôm nay anh thấy buồn, buồn hơn cả nhạc trường Vũ. Chơi nhạc mới đó vậy mà đã gần 10 năm rồi. Anh buồn vì có những ngày cành lá tâm tư anh lười đâm chồi. Buồn những muộn phiền khiến cho đôi khi lòng này cười không nổi. Buồn vì có những ngày bất ổn nhưng không có đến một người thăm hỏi. Miền Bắc mùa này mưa phùn, thời tiết khó chịu lắm em. Anh đi lanh quanh ngoài đường, đôi con vết đã lấm lem. Trong đầu anh không định hướng, lời nhạc này cũng mông lung. Bây giờ anh đứng ở đây nhưng tâm hồn ở trên không trung. Thật may là anh có rap, có nhịp beat để thả vào. Như một tấm đệm êm, mỗi khi mệt anh ngã vào. Đã từng hy vọng và cũng đã từng thất vọng nhiều. Rồi có một ngày tất cả trôi qua nhẹ như một giấc mộng chiều. Nhìn qua bóng bay rồi thì cũng có ngày bị xẹp mất. Những ngày còn được chơi rap chắc chắn là những ngày đẹp nhất. Và tao lại feel như là cơn gió bay trong buổi chiều mượt mà. Mừng như thằng nhóc bỗng được mang đến đập cho thật nhiều hộp quà. Trở về trường cũ cho tao có thể gửi gắm nhiều điều thật thà. Một ngày còn rap vui như là Lục Vân Tiên gặp Kiều Nguyệt Nga. Chẳng có gì đáng tự hào khi có những ngày để cực khổ. Nhưng nước mẹ uống còn không nhiều bằng mồ hôi tao từng đổ. Tao là thằng con lớn, ông bà già tao ai lo. Đã có những ngày ăn bữa hôm nay chỉ mong ngày mai no. Ai thì cũng như ai, muốn có tiền nhà và xe. Đêm nằm thật yên giấc không muốn có phiền hà mà khe. Ai thì cũng như ai thôi, bằng cách này hoặc cách khác. Và tao thay đổi cuộc đời của tao bằng cách rap. Viết một bài nhạc mệt như đi cày trong trưa hè tháng 6. Chắc xám tao đưa vào đó thật ra không khác gì bán máu. Mày không thể nào mà đem đơn vị bình thường ra đo đạc. Âm nhạc của tao giàu khó không khác gì vàng trong kho bạc. Đừng phán xét tao khi đời của tao sẽ chẳng ai sống cho. Mới thằng thùng rỗng thì thường hay cho mình là cái trống to. Nhiều thằng đi bằng hai chân nhưng mà thật ra là giống bò. Cái chất của tao không thể nhầm lẫn dù cho tao hóa thành đống cho. Tao lại feel như là cơn gió bay trong buổi chiều mượt mà. Mừng như thằng nhóc bỗng được mang đến đập cho thật nhiều hộp quà. Trở về trường cũ cho tao có thể gửi gắm nhiều điều thật thà. Một ngày còn rap vui như là Lục Vân Tiên gặp Kiều Nguyệt Nga. Muốn tìm nhạc chill đen vô chính là chợ đầu mối. Nghe nhạc của anh em sẽ thôi thấy sợ màu tối. Muốn ngủ thật ngon đem nhạc anh mà gối đầu giường. Trong màn đêm đen khi cơn mưa lạnh kia đang xối đầu đường. Sẽ có những ngày đầu của em cần tìm một nơi ngã. Ngày mà những âu lo cuộc đời này vừa dập em tơi tả em rơi. Ngã vào trong những lo toan. Phổi em không có thuốc nhưng bởi vì bị chèn ép mà ho khan. Nhạc của anh em đang nghe vào đêm. Và khi mà em đang cuộn mình lại trong chiếc chăn mềm. Và khi mà em không biết mình nên vui hay buồn bã. Và khi mà em không khóc nhưng nước mắt cứ tuôn ra. Ha, khóc đi, cười đi, tuôn ra đi cho hết một lần. Không còn cảm xúc nghĩa là em đang chết một phần. Đâu cần chèn lòng mình lại muốn trở thành một hoa mộc lan. Nếu đời không cho em là hoa hồng thì em hãy cứ vui làm đời hoa mộc lan. Hoài niệm lại về theo cái cách mà anh không ngăn nổi. Từ bán cầu não xuống đến ngực sau đó làm căng phổi. Anh thấy cồn cào như uống thuốc mà không chịu ăn cơm. Biết là không tốt nhưng hồi bé có hít mùi xăng thơm. Thành phố buồn không phải vì thành phố không có em, mà có em nhưng mà mình sẽ khó mà gặp lại. Ta đã có những ngày sống trong mong chờ khắc khoải. Buồn ngắt ngoại nhưng chắc phải đành gác lại. Em biết không, và đôi khi anh cần người chói bằng ánh mắt, bằng hơi thở, bằng cười nói, bằng thinh lặng, bằng hồ hởi, bằng êm ru khi trưa hè ngày đông lạnh trong đêm thu. Tâm tư này cần em để chấp cánh, và có những thứ giá trị nhưng không hề lấp lánh. Bài hát này không có quảng cáo, không có anh đợi em chắc cũng chẳng sao. Yeah.